À, xin chào các bạn, hôm nay đại lý Toto Tuấn Đức chúng tôi xin giới thiệu các bạn một cái mẫu vòi vừa mới được cho ra mắt của Toto năm 2019. Cái vòi này là thế thân vuông, mang cái mã hiệu của nó là TLG01301 là vòi cổ thấp, TLG01303 là vòi cổ vừa và TLG01305 là vòi cổ cao. Thì, đây là ba mẫu vòi của nó luôn đấy các bạn. Đó, mẫu cổ thấp nè, đó. Còn cái này là mẫu của bên này là mẫu của vừa ở giữa. Và cái chất liệu của nó được làm là bằng đồng thau mạ chrome nickel đó. Và thiết kế của cái vòi này là cái vòi thân vuông. Đây là cái vòi cổ cao nè. Vòi cổ cao thì phù hợp gắn với những cái loại chậu đặt bàn. Và cái cần gạt của nó được sử dụng công nghệ G10 van gạt gật gù nha các bạn, rất là êm đó. Và cái vòi này thì nó được thiết kế theo cách mới thì cần gạt xả ti của nó thì nó được thiết kế chìm ở phía dưới, nó không như các mẫu cũ thì nó gắn ở phía trên đó, cần gạt ở phía dưới thế này. Và đây là cái chi tiết của sản phẩm này, rất là sáng bóng đó. Và bên dưới của đầu vòi thì nó có trang bị đây, cái cần gạt này thì nó vào khoảng là tầm trên 10 phân các bạn, thì nó hướng ra như vậy thì nó phù hợp gắn với những cái loại lavabo có kích thước lớn, nó sẽ sử dụng rất là phù hợp. Và cái thân của nó là cái thân vuông và cái thiết kế này nó thực dạng là thiết kế theo cái dạng là hình vuông vắn, thường kết hợp những dụng cái lavabo đặt bàn vuông. Logo Toto thì nó được in chìm trên sản phẩm. Đây là cái nút đường lạnh và đường nóng của nó. Đó. Và cái vòi này á, thì đang được bán tại đại lý Tuấn Đức chúng tôi. Nếu mà quý khách có nhu cầu muốn liên hệ đặt hàng thì có thể liên hệ vào số điện thoại hotline bên dưới hoặc là truy cập website tdm.vn để đặt hàng trực tuyến. Chúng tôi sẽ báo cho các bạn cái giá tốt nhất tại thị trường lúc mà các bạn cần mua. Cảm ơn, xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn, hôm nay đại lý Toto Tuấn Đức chúng tôi xin giới thiệu các bạn một cái mẫu vòi vừa mới được cho ra mắt của Toto năm 2019. Cái vòi này là thế thân vuông, mang cái mã hiệu của nó là TLG01301 là vòi cổ thấp, TLG01303 là vòi cổ vừa.